Chào bạn, có mấy hội viên hy vọng mình nói về châu Âu, chủ yếu là hai chuyện. Sự nổi lên của phong trào cực hữu và nước Anh ra khỏi Liên minh châu Âu. Có lẽ đó cũng là liên quan với chủ đề của video tuần trước. Trong video tuần trước, mình có nêu ra rằng một trong những điều kiện cho sự ra đời của văn minh Mỹ là thế giới quan toàn diện. Trong thời Trung của châu Âu, vì những người Nazi German có tiếp nhận Kitô giáo làm thế giới quan toàn diện, cho nên Mỹ có cuộc sống có quy củ, tạo nên trật tự ổn định, dần dần lớn lên thành văn minh hiện đại. Và trong văn minh hiện đại đã có một thế giới quan toàn diện mới thay thế Kitô giáo, đó chính là chủ nghĩa cá nhân. Nói đơn giản là mỗi người đều có tự do lựa chọn cái mà mình muốn, và sở dĩ có nhiều người châu Âu ủng hộ phong trào cực hữu và bất mãn với hội nhập hóa của Liên minh châu Âu, theo ý kiến cá nhân mình, đều là vì thất bại trong việc thực hành chủ nghĩa cá nhân. Tất nhiên, cũng có người phản đối chủ nghĩa cá nhân, nhưng mà mình thấy nếu muốn hiện đại hóa thì chắc phải tiếp nhận thế giới quan của chủ nghĩa cá nhân. Mặc dù trong tương lai sẽ có loại hình văn minh mới xuất hiện, có thế giới quan toàn diện mới xuất hiện thay thế chủ nghĩa cá nhân, nhưng khả năng cao là các suy nghĩ của chủ nghĩa cá nhân sẽ không bị biến mất, mà là trở thành một yếu tố cơ sở không thể thiếu trong văn hóa nhân loại. Giống như bây giờ tuy tôn giáo đã suy yếu rồi, nhưng các suy nghĩ của tôn giáo cũng không hoàn toàn bị biến mất. Ví dụ siêu hình học thực ra là triết học hóa của các suy nghĩ tôn giáo. Tức là nghĩ rằng ở đằng sau hiện tượng có quy tắc vượt qua kinh nghiệm. Thậm chí có thể phát hiện rằng vào bây giờ một trong những động lực thúc đẩy sự phát triển khoa học là sự ham muốn tìm hiểu nguồn gốc của trật tự vũ trụ. Trên bản chất, đó là không khác biệt gì với sự ham muốn tìm hiểu thần đế của ngày xưa. Đó là vì sao phim Alien là một bộ phim viễn tưởng khoa học nhưng có mang màu sắc tôn giáo đậm đà. Và các suy nghĩ của chủ nghĩa cá nhân chính là suy nghĩ bằng đơn vị cá nhân. Ngày xưa thì không, ngày xưa là bằng đơn vị gia đình, đơn vị tôn giáo, đơn vị bộ lạc hay đơn vị giai cấp. Không có đạo lý là cá nhân có thể vượt qua ràng buộc của tập thể và có tự do lựa chọn. Tiếp theo, xin để mình giải thích tại sao mình thấy phong trào cực hữu và nguy cơ của Liên minh châu Âu có liên quan với sự thất bại trong việc thực hiện chủ nghĩa cá nhân. Nội dung tiếp theo là mình tham khảo từ cuốn sách Tôn giáo và chủ nghĩa dân túy Kitô giáo thái độ của Nicholas Morrison và Tôn giáo, chủ nghĩa dân túy và tính hiện đại đối đầu với chủ nghĩa dân tộc và chủ nghĩa phân biệt chủng tộc của Kitô giáo gia trắng của nhiều tác giả. Trong video hồi trước, mình đã có giải thích sự phân biệt của cánh hữu và cánh tả rồi. Cánh tả chủ trương mở cửa quyền lợi, thông thường là xuất hiện bằng bộ mặt của chủ nghĩa quốc tế, tức là thúc đẩy bình đẳng quyền lợi của mỗi người, nên là càng bình đẳng càng tốt, không nên bị giới hạn bởi biên giới quốc gia, chủng tộc hay giai cấp. Đó là vì sao tuy cái mạng nước Pháp và cái mạng Liên Xô có ý thế hệ khác nhau nhưng đều được coi là cánh tả, vì cái mạng nước Pháp muốn quyền lợi của quý tộc và bình dân bình đẳng nhau, còn cái mạng Liên Xô muốn quyền lợi của nhà tư bản và công nhân bình đẳng nhau. Còn cánh hữu thì chủ trương bảo thủ đặc quyền, vì vậy thông thường là xuất hiện bằng bộ mặt của chủ nghĩa dân tộc. Cụ thể là thấy rằng trong dân tộc Mỹ có một số người có tư cách đại diện bản sắc dân tộc, có một số người khác thì không. Những người không có tư cách đại diện bản sắc dân tộc không xứng đáng có quyền lợi bình đẳng với những người đại diện bản sắc dân tộc. Nói chung là có sự phân biệt giống người. Đó là vì sao tuy chủ nghĩa chủng tộc của nước Đức và nước Mỹ không giống nhau lắm nhưng đều được coi là cánh hữu. Chủ nghĩa nước Đức là phân biệt người German với người Do Thái, còn nước Mỹ là phân biệt người da trắng với người da đen. Nhưng mà đó đã là câu chuyện của thế kỷ trước rồi. Bây giờ cánh hữu của cả châu Âu và nước Mỹ đã có ý thức hệ mấy rồi. Tuy người ta thường chỉ trích họ có phân biệt chủng tộc nhưng họ là cứ phủ nhận. Theo cách nói của họ, họ là phân biệt người theo Kitô giáo với người không theo Kitô giáo. Vì Kitô giáo mới là bản sắc của phương Tây. Thuật ngữ mà họ sử dụng là Judeo-Christian. Đối với nhiều người, đó là một chuyện kỳ lạ, tại vì người ta không thấy những người cánh hữu có luôn đi nhà thờ và có cuộc sống tôn giáo nghiêm túc, họ cũng không có cố gắng tuyên giáo. Và tiêu chuẩn của văn minh hiện đại đã là chủ nghĩa thế tục rồi. Thế những người cánh hữu thấy Kitô giáo là bản sắc dân tộc, thế liệu rằng họ muốn xây dựng chính trị thần quyền. Những người cánh hữu cũng phủ nhận, họ nói rằng Kitô giáo đã trở thành yếu tố tự nhiên của văn hóa dân tộc. Các giá trị quan trọng của phương Tây, bao gồm nhân quyền và dân chủ, đều là phát triển dựa trên Kitô giáo. Họ nói Kitô giáo là bản sắc dân tộc, không có nghĩa là yêu cầu người dân có cuộc sống tôn giáo, mà là chỉ muốn người dân tôn trọng văn hóa Kitô giáo. Kết quả là khiến học giả phát minh một thuật ngữ mâu thuẫn để hình dung họ. Kitô giáo thái độ Secular Christianity, tức là tuy luôn nói Kitô giáo bằng miệng
nhưng thì không có hành động thực hiện giáo lý của Kitô giáo nhiều lắm. Ví dụ văn hóa Kitô giáo của nước Pháp là công giáo, theo giáo lý công giáo người ta không nên ly hôn, nhưng mà nhà lãnh đạo của chính đảng cánh hữu của nước Pháp Marine Le Pen từng có ly hôn 2 lần. Còn Thủ tướng nước Ý Giorgia Meloni là nhà lãnh đạo của phong trào cánh hữu, thường nói mình là người theo công giáo, nhưng thì không có kết hôn với bố của con mình, đó cũng là vi phạm giáo lý của công giáo. Kitô giáo và chủ nghĩa thái độ kết hợp với nhau, đó chính là điều kỳ lạ của phong trào cánh hữu của bây giờ. Đó tất nhiên là không có logic nhất quán và đó chứng tỏ rằng đó là một phản ứng vì sự kích thích ngoại bộ mà không phải là một văn hóa tự nhiên sinh ra từ nội bộ. Và sự kích thích ngoại bộ đó chính là di dân Hồi giáo. Từ những năm 1960, châu Âu bắt đầu cho phép nhiều người theo Hồi giáo nhập cư để bổ sung sức lao động, và tư tưởng cánh hữu chính là một phản ứng với sự tăng lên của di dân Hồi giáo. Trong đó, sở dĩ người bản xứ không thích di dân Hồi giáo có thể có nhiều lý do. Có lẽ là cảm thấy cơ hội làm việc bị những di dân lấy đi, hay cảm thấy văn hóa bản xứ sẽ bị thay thế. Dù sao, vì muốn phản đối di dân Hồi giáo tiếp tục tăng thêm nữa, người bản xứ xác lập một bản sắc dân tộc để làm mặt đối lập với Hồi giáo, để giải thích rằng tại sao Hồi giáo không phù hợp với văn hóa phương Tây. Vì trong lịch sử văn minh Hồi giáo thực sự có tạo nên nhiều chiến tranh với văn minh Kitô giáo, cho nên Kitô giáo tự nhiên bị người ta tận dụng làm biểu tượng cho phản đối di dân Hồi giáo. Nhưng trên thực tế, đại đa số người phương Tây đã không có cuộc sống tôn giáo rồi, cũng sẽ không vì tôn giáo cho nên xảy ra chiến tranh với bất cứ ai nào. Vì vậy, người châu Âu lấy Kitô giáo để phản đối Hồi giáo thực ra là điều vô nghĩa. Vì vậy, họ cũng lấy một điều khác để làm mặt đối lập với Hồi giáo, đó chính là chủ nghĩa thái độ. Trong video hồi trước, mình đã có giới thiệu rồi. Từ những năm 1970, Hồi giáo có một phong trào là muốn hồi phục công tơ bất phân, tức là bất mãn rằng tôn giáo chỉ có chức năng trong lĩnh vực tư nhân, họ hy vọng trong lĩnh vực công cộng cũng có thể hiện giá trị Hồi giáo. Nhưng đó là trái ngược với chủ nghĩa thái độ, và chủ nghĩa thái độ chính là ý thức hệ cốt lõi của phương Tây. Vì vậy đó làm người châu Âu có lý do lấy chủ nghĩa thái độ phản đối di dân Hồi giáo. Nhưng mà trên bản chất, những di dân Hồi giáo thực ra không có phản đối chủ nghĩa thái độ. Nếu họ thực sự muốn công tơ bất phân thì họ nên thúc đẩy châu Âu thi hành pháp luật Hồi giáo. Nhưng đại đa số của họ tất nhiên là không muốn. Có nhiều người trong họ chính là ngưỡng mộ môi trường tự do của châu Âu, cho nên di cư đến châu Âu. Nếu thực sự thi hành pháp luật Hồi giáo thì làm sao có môi trường tự do nữa. Và những người cánh hữu châu Âu, đặc biệt là người Pháp, thường thích lấy ví dụ là di dân Hồi giáo mà khăn chủng tộc. Để nói di dân Hồi giáo có xung đột với chủ nghĩa thái độ của phương Tây. Thật ra đó cũng là vô nghĩa, tại vì hành vi mà khăn chủng tộc là thuộc về lĩnh vực tư nhân. Họ tự nguyện mà khăn chủng tộc, không có bắt buộc người khác mà khăn chủng tộc, chỉ là họ mà khăn chủng tộc rồi có xuất hiện ở trường hợp công cộng thôi. Hành vi mà khăn chủng tộc không có vi phạm chủ nghĩa thái độ. Nói chung, cái mà thực sự tạo nên phong trào cánh hữu là tâm lý không thích người ngoài lại, mà không phải bản sắc dân tộc bị uy hiếp. Đó là vì sao người cánh hữu chủ trương Kitô giáo thái độ, nhưng bản thân họ không có cuộc sống Kitô giáo, chỉ có lấy biểu tượng của Kitô giáo làm văn hóa dân tộc thôi. Và đối tượng mà họ phản đối, tức là di dân Hồi giáo, thật ra cũng là rất thái độ, chỉ là không thái độ bằng với họ. Không thể phủ định rằng trong di dân Hồi giáo ở châu Âu thực sự có người ủng hộ chủ nghĩa khủng bố, có người muốn làm châu Âu biến thành quốc gia Hồi giáo, thi hành pháp luật Hồi giáo, nhưng đó là người thiểu số. Đại đa số người là ủng hộ chủ nghĩa thái độ của phương Tây, tuy đồng thời kiên trì tín ngưỡng Hồi giáo. Theo ý kiến cá nhân mình, đó thật ra mới là yếu tố quan trọng nhất khiến người cánh hữu châu Âu không thích, vì cách duy trì tín ngưỡng của Hồi giáo là xung đột với chủ nghĩa cá nhân. Bây giờ những người cánh hữu thấy chủ nghĩa thái độ và Kitô giáo có thể kết hợp nhau, thật ra cũng có một phần đạo lý, tại vì trải qua cải cách kháng nghị và phong trào khai sáng, Kitô giáo của phương Tây đã có chấp nhận một nguyên tắc rằng tín ngưỡng là chuyện cá nhân, mỗi người có tự do lựa chọn giáo hội và giáo lý mà mình thích. Đó là vì sao những người tự xưng theo Kitô giáo mà không có cuộc sống tôn giáo cũng sẽ không bị người ta chỉ trích, và khi thay đổi ý tưởng và muốn ra khỏi Kitô giáo cũng sẽ được người ta tôn trọng. Thậm chí khi một người tham gia hoạt động Kitô giáo nhưng bản thân mình hoàn toàn không có niềm tin vào Kitô giáo, đó cũng là chuyện bình thường. Đó là vì sao lễ Giáng sinh có thể để nhiều người theo tôn giáo khác chào mừng. Có thể nói rằng Kitô giáo đã đánh mất ý nghĩa tôn giáo của ngày xưa là một tôn giáo bị chủ nghĩa cá nhân hóa, tức là cá nhân có thể tùy ý lựa chọn tham gia hay ra khỏi tôn giáo. Tôn giáo không có sự ràng buộc với tín đồ.
Nhưng đó không phải là tình huống của Hồi giáo, tại vì nếu có người theo Hồi giáo tự dưng muốn ra khỏi Hồi giáo, đó sẽ bị bạn bè thấy là một chuyện không được tha thứ. Trung Quốc giáo Hồi giáo, ví dụ Malaysia là một chuyện bị cấm. Và ngoài những chuyên gia luật pháp kiên khờ rằng ra, không có ai có tư cách lý giải giáo lý Hồi giáo theo mình thích. Có một số kỷ luật là chắc phải tuân thủ, ví dụ không thể ăn thịt heo và uống cồn. Nếu muốn làm thì phải lén làm. Hồi giáo vẫn có sức ràng buộc với hành vi của tín đồ, có xung đột với ý tưởng chủ nghĩa cá nhân là cá nhân có tự do lựa chọn tôn giáo. Vì vậy, Hồi giáo có sứ mệnh tạo nên cơ chế cộng đồng. Có nhiều người kén hiếu châu Âu chỉ trích di dân Hồi giáo không hòa nhập vào xã hội bản xứ. Thật ra là vì họ nhìn thấy những di dân Hồi giáo có thể đoàn kết tín đồ tạo nên cộng đồng. Tín đồ có thuế quyền đi nhà thờ, tuân thủ một số giới luật và lãnh tụ tôn giáo có uy tín ảnh hưởng tín đồ tạo nên hành động tập thể. Những thứ này đều đã bị biến mất rất nhiều trong xã hội châu Âu rồi. Chính là điều này làm những người kén hiếu lo sợ, tại vì Hồi giáo không có biên giới quốc gia. Nếu những di dân Hồi giáo đoàn kết với người theo Hồi giáo của nước ngoài thì đó tự nhiên có khả năng xung đột với lợi ích của quốc gia, cho nên bị nghi ngờ là không trung thành với dân tộc. Nếu chúng ta nhìn xa hơn thì sẽ thấy rằng thật ra đó là trực tự quốc gia dân tộc của hiện đại có xung đột với tôn giáo tính phổ quát của văn minh cũ. Trên bản chất, kén hiếu châu Âu không phải là phản đối Hồi giáo mà là phản đối Hồi giáo không có bị chủ nghĩa cá nhân hóa. Nếu những di dân Hồi giáo cũng có thể tùy ý ra khỏi cộng đồng tôn giáo, mình đoán đó sẽ không khiến những người kén hiếu lo sợ. Thật ra nếu có một nhóm người theo Kitô giáo họ rất đoàn kết và cấm tín đồ ra khỏi cộng đồng tôn giáo, mình thấy đó cũng sẽ ngược lại làm những người kén hiếu lo sợ, thấy đó là mê tín dị đoan. Dù sao vấn đề căn bản của phong trào kén hiếu là vì di dân Hồi giáo vẫn không hoàn toàn tiếp nhận chủ nghĩa cá nhân. Đó là vì sao mình nói phong trào kén hiếu là vì sự thất bại trong việc thực hiện chủ nghĩa cá nhân. Tiếp theo là vấn đề về Liên minh châu Âu. Nội dung tiếp theo là mình tham khảo từ cuốn sách Liên minh châu Âu vẫn giới thiệu rất ngắn mà do trường đại học Oxford xuất bản, và Liên minh châu Âu đang trong tình trạng căng thẳng của nhiều tác giả. Bây giờ có nhiều người thấy Liên minh châu Âu có nguy cơ là vì nhìn thấy nước Anh ra khỏi, nhưng thực ra vào 70 năm trước, khi Thủ tướng nước Anh Churchill đề nghị sự thành lập Liên minh châu Âu là vì lo sợ hai cường quốc châu Âu, nước Pháp và nước Đức sẽ lại xảy ra chiến tranh, cho nên đề nghị nước Pháp và nước Đức hợp tác nhau xây dựng một liên bang châu Âu tương tự với nước Mỹ. Nhưng ông không thấy nước Anh phải gia nhập liên bang châu Âu này, tại vì ông thấy lợi ích của nước Anh là ở hải ngoại. Nước Anh sẽ không vì lãnh thổ của đại lục châu Âu cho nên xảy ra chiến tranh với bất cứ quốc gia châu Âu. Sau đó nước Pháp và nước Đức có biểu hiện thành ý. Vào năm 1952, họ thành lập Cộng đồng than và thép châu Âu. Vì vậy, sự cung ứng và thị trường của than và thép của châu Âu được hội nhập hóa. Đó sẽ ngăn cản chạy đua vũ trang của các nước, giảm bớt cơ hội chiến tranh. Đó là bước đầu tiên của hội nhập hóa châu Âu. Sau đó, nhà lãnh đạo của nước Đức và nước Pháp cũng thực sự muốn tạo nên một liên bang châu Âu trong tương lai. Tuy nhiên họ biết đó phải trải qua một quá trình lâu dài để chuẩn bị đầy đủ nhiều thứ, và họ thành lập Liên minh châu Âu chính là vì chuẩn bị cho thành lập Liên bang châu Âu trong tương lai. Từng bước hội nhập hóa châu Âu. Khi bắt đầu họ có làm thử xây dựng một quân đội châu Âu thống nhất, nhưng làm không được, vẫn phải phụ thuộc vào NATO mà do nước Mỹ lãnh đạo. Kết quả là đến bây giờ họ chỉ có hội nhập hóa thuế quan, thị trường và tiền tệ thôi. Nhưng mà không phải mỗi người châu Âu đều có ý kiến y chang về việc thành lập Liên bang châu Âu. Ví dụ sở dĩ nước Anh có gia nhập Liên minh châu Âu là vì thấy chia sẻ thị trường thống nhất với đại lục châu Âu sẽ mang lại nhiều lợi ích kinh tế. Nhưng khi yêu cầu họ sử dụng tiền euro cùng với châu Âu thì họ sẽ không muốn từ bỏ bảng Anh, vì tín dụng của tiền euro là do nước Đức đảm bảo. Nước Anh không thấy năng lực tín dụng của mình có thua hơn nước Đức, cho nên kiên trì sử dụng bảng Anh mà mình phát hành. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy sự mâu thuẫn nội tại của Liên minh châu Âu. Mục đích cuối cùng là thành lập liên bang. Đó có nghĩa là các nước thành viên phải dần dần từ bỏ một số chủ quyền và tơ cho cơ cấu của liên minh để chuẩn bị xây dựng một chính phủ trung ương liên bang trong tương lai. Nhưng từ bỏ chủ quyền thì là bằng với từ bỏ năng lực nắm bắt số phận của chính mình, sẽ khiến người lo lắng rằng trở thành một phần của Liên bang châu Âu là một chuyện tốt cho quốc gia dân tộc mình hay không. Sự mâu thuẫn nội tại này tạo nên sự đấu tranh của hai đường lối của Liên minh châu Âu: chủ nghĩa liên bang (federalism) và chủ nghĩa liên chính phủ (intergovernmentalism). Và kết cấu tổ chức của Liên minh châu Âu chính là được thiết kế nhằm mục đích duy trì sự cân bằng ở giữa hai đường lối này.
Kết cấu tổ chức của Liên minh châu Âu rất phức tạp, xin để mình giải thích bằng ví dụ là nếu có một quốc gia muốn trở thành nước thành viên thì liên minh sẽ trải qua thủ tục như thế nào để đưa ra quyết định. Đầu tiên là do Hội đồng Bộ trưởng nhận từng gia nhập, sau đó yêu cầu Ủy ban châu Âu đưa ra ý kiến. Ủy ban châu Âu là cơ quan đề nghị lập pháp nhưng không có quyền lực thông qua lập pháp. Tuy có nhân viên làm việc 30.000 người, trông như cơ quan hành chính của liên minh, nhưng vì không có cơ quan bảo vệ chính mình, tức là bộ đội cảnh sát để chấp hành pháp luật, cho nên nhiều nhất chỉ có thể được coi là một phôi thai chờ phát triển thành chính phủ hành chính của Liên bang châu Âu trong tương lai. Chức năng chủ yếu là nghiên cứu phương án công tác, dù sao họ tạo nên đội ngũ quan liêu của liên minh. Còn Hội đồng Bộ trưởng là do Bộ trưởng của các nước thành viên tạo nên, trong đó có nhiều ủy ban nhỏ theo bộ môn. Ví dụ Ủy ban Môi trường là do Bộ trưởng Môi trường của các nước thành viên tạo nên. Ngày xưa tất cả quyết định phải do 10 bộ trưởng trong Hội đồng nhất trí đồng ý, nhưng đó làm hiệu quả công tác của liên minh quá chậm. Vì vậy sau những năm 1980, đó được thay đổi thành chỉ cần lấy được sự đồng ý của 55% nước thành viên với 65% dân số của liên minh. Nhưng mà trong đa số trường hợp vẫn sẽ tranh thủ sự đồng ý của tất cả nước thành viên. Sau khi Ủy ban châu Âu nghiên cứu xong rồi thì sẽ đề nghị phương án cho Hội đồng Bộ trưởng xem xét. Nếu Hội đồng Bộ trưởng đồng ý rồi thì sẽ giao nhiệm vụ cho Ủy ban châu Âu đàm phán với quốc gia muốn gia nhập để xác định các điều kiện chi tiết. Cuối cùng Ủy ban châu Âu sẽ đề nghị cả Hội đồng Bộ trưởng và Nghị viện châu Âu thông qua luật pháp chính thức xác định có kết nạp nước thành viên mới hay không. Cả Hội đồng Bộ trưởng và Nghị viện châu Âu là cơ quan lập pháp, cho nên có thể nói rằng Liên minh châu Âu là thể chế hai nghị viện. Người châu Âu có thể trực tiếp bầu cử nghị viên của Nghị viện châu Âu, cho nên Nghị viện châu Âu là cơ quan trực tiếp thay mặt dân ý của liên minh, cũng là do lãnh tụ của nghị viên làm chủ tịch của Ủy ban châu Âu. Có thể thấy đó là phôi thai cho Quốc hội của Liên bang châu Âu trong tương lai. Nhưng mà trên thực tế, Cộng đồng Bộ trưởng có đóng vai trò quan trọng hơn, tại vì những bộ trưởng trong đó có cảm nhau thường xuyên hơn. Trong đa số trường hợp là họ xác định các nước thành viên nên hợp tác như thế nào. Đó là vì sao là khi có quốc gia muốn gia nhập liên minh là tư tưng cho Cộng đồng Bộ trưởng mà không phải nghị viện. Có thể thấy rằng Cộng đồng Bộ trưởng thể hiện đường lối của chủ nhà liên chính phủ, cụ thể là tôn trọng ý kiến của chính phủ của mỗi nước thành viên. Còn Nghị viện châu Âu thì là thể hiện đường lối của chủ nhà liên bang, vì nghị viện là thay mặt dân ý của toàn người dân của liên minh. Và cái mà gọi là hội nhập hóa châu Âu, có nghĩa là châu Âu có chuẩn bị đầy đủ nhiều hơn cho thành lập liên bang châu Âu. Thế nên có nghĩa là đường lối của chủ nhà liên bang có phát huy chức năng nhiều hơn. Nhưng mà trước khi nước Anh quyết định ra khỏi Liên minh châu Âu vào năm 2016, thật ra ta luôn luôn là chủ nhà liên chính phủ đóng vai trò chính. Tại vì không chỉ Cộng đồng Bộ trưởng có đóng vai trò lớn hơn, còn ở trên những tổ chức này cũng có một hội đồng châu Âu, đó là được tạo nên bởi các người đứng đầu chính phủ của các nước thành viên. Tuy họ chỉ gặp nhau mấy lần trong một năm thôi, nhưng mà là họ quyết định phân châm công tác cho Ủy ban châu Âu. Thế tuy người dân châu Âu có thể bầu cử chủ tịch châu Âu, nhưng chủ tịch châu Âu phải làm theo phân châm công tác được đưa ra bởi người đứng đầu chính phủ của các nước thành viên. Có nhiều người thấy nguy cơ của Liên minh châu Âu có liên quan với phong trào cánh hữu, tại vì khi những người Anh chủ trương ra khỏi Liên minh chính là đưa ra khẩu hiệu là lấy lại sự kiểm soát. Có nhiều người bảo là đó là vì muốn lấy lại sự kiểm soát biên giới, vì sau năm 2000 có nhiều người tị nạn Hồi giáo tháo chạy đến châu Âu, và lập trường của Liên minh châu Âu chủ yếu là vì nước được ủng hộ là thiên về mở cửa biên giới, đó tạo nên nhiều vấn đề xã hội, đặc biệt là tỷ lệ phạm tội tăng thêm. Vì vậy kích thích phong trào cánh hữu nổi lên muốn đóng cửa lại biên giới. Nhưng mà bây giờ nước Anh đã ra khỏi Liên minh châu Âu mấy năm rồi, dân số di dân là tăng thêm, không có giảm xuống. Tại vì dù sao họ cần những di dân bổ sung sức lao động. Dù chủ nhà dân đó có phản ứng như thế nào, đều không giải quyết được vấn đề kinh tế thực tế, trừ phi họ có thể đồng ý để một số doanh nghiệp biến mất vì thiếu sức lao động. Cũng có một điều chơi trâu là người ta thường nói di dân mang lại nhiều phạm tội, đặc biệt là nước Pháp. Tỷ lệ của di dân Hồi giáo trong tù quá nhiều, có nhiều bạo loạn là do di dân Hồi giáo tạo nên. Nhưng sở dĩ di dân Hồi giáo kích thích phong trào cánh hữu nổi lên là vì những cộng đồng Hồi giáo không có hòa nhập vào chủ nghĩa cá nhân của phương Tây, và những di dân Hồi giáo phạm tội chính là những người không có ngoan ngoãn ở lại cộng đồng Hồi giáo. Họ chính là không muốn có cuộc sống tôn giáo và muốn tự lực sinh sống, kết quả là biến thành người phạm tội.
Và bây giờ cũng có người nói rằng phong trào kiến hiếu có xung đột với hội nhập hóa của châu Âu, tại vì những người kiến hiếu là chủ trương chủ nhà dân tộc, không muốn quốc gia từ bỏ chủ quyền và giao cho Liên minh châu Âu. Nhưng thật ra quyền lợi của Liên minh châu Âu không bao giờ có thể áp đặt quyết định trên nước thành viên, luôn là bộ trưởng của các nước làm người quyết định thực tế. Tuy nhiên, người ta cũng có thể nói là Liên minh châu Âu có bị nước lớn tận dụng. Ví dụ sở dĩ nước ta đảm bảo tính dụng của tiền euro, vì vậy phải gánh nặng rất nhiều, nhưng đó có làm tiền cho sản phẩm nước ta lưu thông ở châu Âu, cũng có ưu thế nhiều hơn khi đàm phán với nước thành viên khác. Và vì thuế quan được thống nhất, đó cũng làm tiền cho nông sản nước Pháp chiếm lĩnh thị trường châu Âu. Vì vậy, những người kiến hiếu vì muốn bảo hộ lợi ích quốc gia mình cho nên phản đối hội nhập hóa của châu Âu. Nhưng mà mình thấy dù Liên minh châu Âu có tồn tại hay không, tình hình là nước nhỏ phải phụ thuộc vào nước lớn, đó sẽ không bị biến mất. Ý như bây giờ vì có Liên minh tồn tại, những nước nhỏ có kênh chính thức để lên tiếng làm nước lớn nghe thấy ý kiến họ. Với lại, thật ra nếu muốn giải quyết vấn đề là nước lớn áp đặt nước nhỏ, biện pháp không phải là ra khỏi liên minh. Biện pháp nên là ngừng lại thúc đẩy chủ nhà liên bang phát triển, làm hội nhập hóa sâu hơn, cụ thể là làm nghị viện châu Âu có phát huy chức năng nhiều hơn. Tại vì nghị viện là trực tiếp thay mà dân ý mà không phải là chính phủ của các nước. Thế nếu dân ý của toàn dân trong liên minh có thể đoàn kết nhau trong nghị viện thì đó sẽ tạo điều kiện cho nghị viện vượt qua cộng đồng bộ trưởng dần dần chủ trì sự việc của liên minh, cuối cùng thành lập Liên bang châu Âu, và đó sẽ làm biên giới quốc gia biến mất. Thì làm sao mà có tình hình là nước lớn bắt là nước nhỏ. Nhưng mà trên thực tế là tỷ lệ bầu cử của nghị viện châu Âu là khoảng 50%, thì đó tự nhiên không thay mang được dân ý nhiều lắm, cho nên địa vị của nghị viện châu Âu luôn là thấp hơn cộng đồng bộ trưởng. Đó cũng là vì sao có nhiều người kiến hiếu nói rằng nhà chính trị của họ có bán ra lợi ích dân tộc vì Liên minh châu Âu, vì có mở cửa biên giới đi theo toàn cầu hóa hợp tác với nhà tư bản. Thật ra cũng là vì trước tiên họ không có tích cực tham gia chính trị, mới làm nhà chính trị phớt lờ người dân phía dưới. Thế nói đi nói lại, sở dĩ hội nhập hóa châu Âu không được làm sâu là vì người dân châu Âu không có tích cực tham gia cuộc bầu cử châu Âu. Sở dĩ người kiến hiếu phản đối hội nhập hóa là vì người dân không có tích cực tham gia chính trị trong nước. Nói chung là sự thất bại trong việc thực hiện chủ nghĩa cá nhân, tức là người châu Âu không có làm theo tiêu chuẩn của chủ nghĩa cá nhân, là cá nhân phải biết bảo hộ lợi ích và tự do của chính mình. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy một điều thú vị là tuy chủ nghĩa cá nhân là thế giới quan toàn diện của văn minh hiện đại, nhưng không phải mỗi người đều có thể 100% thực hiện chủ nghĩa cá nhân. Đó là tương tự với tình huống là ngày xưa tuy tôn giáo là thế giới quan toàn diện của văn minh cũ, nhưng không phải mỗi người đều có 100% thực hiện giáo lý của tôn giáo. Chúng ta biết rằng sự ra đời của văn minh hiện đại chính là vì sau khi giáo hội Công giáo đã tự vững chắc phát triển nhiều năm ở Tây Âu rồi, vì có nhiều người bất mãn giáo hội không tuân thủ giáo lý như họ nói, cho nên thực lực theo đuổi tín ngưỡng ngoài bên giáo hội. Kết quả là tạo nên nhiều cách mạng tơ tần, cuối cùng chủ nghĩa cá nhân trở thành thế giới quan toàn diện của thời đại này. Và vào ngày hôm nay, bản thân người châu Âu thì không đủ làm theo tiêu chuẩn của chủ nghĩa cá nhân, và di dân Hồi giáo không tiếp nhận tôn giáo là chuyện cá nhân, cho nên kích thích phong trào kiến hiếu nổi lên và chỉ trích di dân Hồi giáo không tiếp nhận giá trị phương Tây. Nhưng mà sở dĩ hội nhập hóa châu Âu khiến người kiến hiếu bất mãn là vì người dân không có tích cực tham gia chính trị để bảo hộ lợi ích cá nhân mình, cho nên hội nhập hóa châu Âu biến thành trò chơi của nhà tư bản lớn và người chóp bu. Thế liệu rằng chủ nghĩa cá nhân đã có chủ trương là không thích hợp với thực tế, dường như Công giáo vào 10 năm trước, liệu rằng văn minh hiện đại đã đi tới cuối con đường thế giới cần một loại văn minh mấy? Có lẽ là như vậy, tại vì 100 năm trước, Oswald Spengler đã nói văn minh phương Tây đã cạn kiệt tính khả năng của họ, không có đưa ra thứ sáng kiến nữa. Nhưng mà mình thấy nếu có ai nói rằng thế văn minh phương Tây đã suy yếu rồi, không cần tiếp nhận chủ nghĩa cá nhân nữa. Nếu vậy thì có hai lựa chọn, một là quay trở về quá khứ, ví dụ những người theo Hồi giáo muốn lại nâng cao địa vị của tôn giáo, đó cũng có ưu thế là phát huy cơ chế cộng đồng, giải quyết vấn đề là khi người ta bị nguyên tử hóa rồi, phải phụ thuộc vào cơ chế tư bản và cơ chế hành chính, không có chăm sóc nhau. Nhưng mà đó có cái ra là không thể sở hữu được ưu thế của văn minh hiện đại, tức là đội ngũ quan liêu và sức lao động được cá nhân hóa.
Nếu quan liêu thấy lợi ích cộng đồng mình là cao hơn mệnh lệnh của chính phủ, thì chính phủ sẽ bị xé nát bởi lợi ích của các cộng đồng. Quan liêu không thể trung lập xử lý vấn đề. Đó là vì sao có nhiều quốc gia Hồi giáo có xảy ra nhiều chiến loạn. Ví dụ, cộng đồng của các bộ lạc của Afghanistan rất mạnh, thành viên trong bộ lạc tất nhiên là chăm sóc nhau, nhưng các bộ lạc thì khó hợp tác nhau. Để xây dựng quốc gia dân tộc, họ cần một đội ngũ quan liêu tự cá nhân hóa, tức là quan liêu mà hoàn toàn trung thành với chính phủ. Nếu một xã hội có nhiều người đều phụ thuộc vào cộng đồng mình mà không muốn tự lực tìm việc làm trong thị trường, thế nhà tư bản phải đi đâu tìm sức lao động, nâng cao sức sản xuất. Đó là vì sao có nhiều quốc gia Hồi giáo là dựa vào xăng dầu mới có thể phát triển kinh tế. Ví dụ Saudi Arabia, phụ nữ của họ đều là ở lại gia đình, 66% sức lao động đều là nhân viên nhà nước. Dân số quốc gia là 34 triệu người, nhưng lao động nước ngoài trong nước có 9 triệu người. Họ thiếu sức lao động tự cá nhân hóa, tức là dân số mà muốn tự tìm việc làm trong doanh nghiệp của nhà tư bản. Đó là vì sao tôi Hồi giáo có giúp ích cho duy trì cộng đồng nhưng không tiện phát triển quốc gia dân tộc. Cho nên chúng ta mới thấy rằng là những người theo Hồi giáo di dân đến châu Âu không phải là người châu Âu di dân đến quốc gia Hồi giáo. Thế không muốn quay trở về tôn giáo của quá khứ thì phải làm sao? Mình thấy chỉ có thể tiếp tục hoàn thành chủ nghĩa cá nhân. 800 năm trước, khi nguyên mẫu của chủ nghĩa cá nhân ra đời, tức là chủ nghĩa duy dân, đó không phải là mang mục đích phản đối tôn giáo mà là bảo vệ uy tín tôn giáo, đồng thời hợp lý hóa việc nghiên cứu khoa học. Đó có nghĩa là thế giới quan của văn minh hiện đại là sinh ra trong quá trình là hoàn thành thế giới quan của văn minh cũ. Tại vì người ta không có khả năng tạo nên thứ sáng kiến từ con số không. Thứ sáng kiến là phát triển dựa trên những thứ sáng có. Cho nên mình tin rằng mặc dù trong tương lai sẽ có văn minh mới xuất hiện, nhưng đó chắc là phát triển từ quá trình hoàn thành chủ nghĩa cá nhân. Vấn đề về phong trào cánh hữu và hội nhập hóa châu Âu của bây giờ là chủ nghĩa cá nhân chưa đủ phát triển. Nếu những di dân Hồi giáo ở châu Âu có xây dựng nhiều cộng đồng phi tôn giáo, ví dụ doanh nghiệp và các loại hiệp hội khác nhau, thì họ sẽ thấy cộng đồng tôn giáo của họ chỉ là một trong những cộng đồng mà có thể chăm sóc họ. Thế họ sẽ không sợ ra khỏi cộng đồng tôn giáo, thậm chí không sợ bỏ qua tôn giáo. Cuối cùng là từ chủ nghĩa cá nhân hóa. Nếu người dân châu Âu có ý thức mạnh hơn về chủ nghĩa cá nhân thì họ sẽ biết mình có trách nhiệm bảo hộ tự do của chính mình. Khi họ lo sợ nhà chính trị bán ra lợi ích dân tộc, họ nên tự tổ chức quần chúng, tạo nên nhiều hiệp hội tham gia chính trị, từ giấy lên tranh ảnh hưởng chính trị, làm nhà chính trị không dám phớt lờ lợi ích của người phía dưới. Dù sao, ý kiến cá nhân mình là nếu không muốn quay trở về quá khứ thì vấn đề của văn minh hiện đại phải giải quyết bằng cách hoàn thành chủ nghĩa cá nhân, tức là thúc đẩy năng lực và ý thức của cá nhân. Tất nhiên chúng ta cũng có thể chủ trương các loại chủ nghĩa tập thể, nhưng nếu không phát triển dựa trên chủ nghĩa cá nhân thì mình thấy cuối cùng cũng sẽ đi hướng chuyên chế và tham nhũng.